Kiếp trước chị tôi mơ ước giàu sang chỉ sau một đêm, đã lén lút mưu hại cháu trai nhà giàu. Còn tôi đã tốt bụng khuyên chị ấy đừng làm, nhưng lại bị chị ấy đẩy từ mái nhà xuống. Mở mắt ra, tôi trở về ngày xảy ra sự kiện. Ngày nay, một đứa trẻ ở Tứ Xuyên lại giả vờ tốt bụng, hiến máu đến tá em 00cc. Rút một ít máu như vậy, đúng, tiếp tục rút tiếp. Tôi còn đứa con nhỏ, còn rất nhỏ, nhất định phải cứu sống cháu. Nếu không, tôi không bao giờ yên tâm được. Y tá nhìn tôi với ánh mắt ngưỡng mộ, anh thật là một người tốt. Nhưng bấy nhiêu đã đủ cho đứa trẻ rồi. Sau khi chuyển máu xong, y tá vội vã vào phòng phẫu thuật. Lúc đó chị tôi mới lộ chân tướng, nắm chặt lấy tay tôi. Từ bây giờ, biết giữ miệng mình. Cái gì nên nói, cái gì không nên nói. Cô biết rằng chúng ta như những con tẩm bông trên cùng một sợi dây. Nếu kế hoạch bị phát hiện, cô đừng mong thoát chuyện. Chị ấy nghĩ. Tôi còn nhút nhát sẽ giống như trước đây lên tiếng ngăn cản. Ha ha, yên tâm đi. Chị là chị của tôi. Tôi không ủng hộ chị thì ủng hộ ai đây? Đến lúc nhận được nhiều tiền như mong muốn, chị mở công ty như ý muốn. Cho tôi một vị trí tiếp tân, để kiếm chút cơm ăn. Lưu Như Yên hài lòng liếc nhìn tôi, lạnh lùng hắng giọng. Bố mẹ nói đúng. Cô chính là tai họa không ra gì. Cả đời chỉ làm công cho người ta. Không dựa vào tôi, cả đời này cô có làm lụng vất vả cũng không mua được ngôi nhà xịn. Tôi lập tức cúi đầu gật đầu, giả vờ run rẩy và sợ sệt. Kiếp trước chị đổ lỗi tôi vì đã phá cơ hội kiếm tiền lớn của chị. Kết quả là tôi chết thảm không toàn thây. Kiếp này tôi lại sẽ trợ giúp chị. Để tôi xem, chọc giận nhà phó, cô sẽ chết thế nào? Lưu Như Yên nói. Thấy tôi sợ hãi, đắc chí nói. Thôi đi, đừng giả vờ nữa. Nhìn cô kìa, làm tôi tức giận. Khi tôi mở công ty, cho cô làm thư ký, giới thiệu cho cô tài xế, cũng đủ cho cô ăn cả đời. Nói xong, chị kéo tôi xuống thang máy. Làm việc tốt không để tên, chúng tôi phải đi trước. Dù sao trên giấy xét nghiệm có tên tôi. Có như vậy mới nhận được lợi ích tối đa. Quả nhiên, khi xuống thang máy, gặp hoàng tử nhà phó tới. Tôi đau bụng. Tôi phải đi vệ sinh. Tôi dùng cớ đau bụng để trốn vào nhà vệ sinh. Cười nhạo bây giờ lại dây dưa với anh ta. Đợi khi kế hoạch bị lộ, lúc đó tôi sẽ bị liên lụy chết. Rất nhanh nghe thấy tiếng cười giả tạo. Không cần cảm ơn, cứu người là việc tôi nên làm. Đứa bé mới 5 tuổi, tôi cũng không thể thờ ơ. Tôi chỉ tiện tay cứu người, không có ý đồ gì khác. Tôi còn việc phải làm, nên đi trước. Trợ lý của phó vừa rút thẻ cảm ơn. Anh vội vã rời đi. Tôi trốn một bên định chạy đi. Nhưng nghe thấy cuộc nói chuyện giữa phó diễn và trợ lý. Điều tra xem vụ việc này là tai nạn hay do con người. Đừng báo công an, tôi tự giải quyết. Dám tổn thương con tôi có cách khiến hắn câm miệng mãi mãi. Quanh nhà máy hỏi xem, lúc đó có những ai ở hiện trường. Kiểm tra thanh thép gãy. Tôi muốn xem nó không chắc thế nào. Là thanh thép cứng hay lệnh của hung thủ? Trợ lý vội vàng truyền lệnh. Thấy bóng lưng Lưu Như Yên rời đi. Hơi chần chừ. Cô gái này để sau đã. Xem thử con tôi thế nào. Chờ đến khi nó tỉnh rồi hỏi chuyện sau. Đợi phó Nghiêm và mọi người lên thang máy, tôi mới rời khỏi bệnh viện. Thở phào đầy sợ hãi. Nhà họ Phó ở kinh đô quyền lực bao trùm. Lưu Như Yên dám đụng vào đầu ông Hoàng. Có vẻ sau này chị ta không có ngày yên ổn. Vừa về nhà bố đã ném gạt tàn trúng đầu tôi. Máu lập tức túa ra. Lời mắng chửi của mẹ cũng theo sau. Lưu Tiểu Lạc, con không biết làm gì đúng đắn không? Quả thật như bùn không thể chát tường. Bố con làm ở công trường bao nhiêu năm. Khó khăn lắm mới gặp phó tổng dẫn con đến kiểm tra. Cơ hội ngàn năm có một. Con không giúp chị thì đừng kéo chân chị. Ra là họ biết đây là tống tiền. Họ còn tiếp tay cho Lưu Như Yên làm bậy. Nhớ lại cả đời họ. Trách tôi phá kế hoạch của Lưu Như Yên. Đến cả xác tôi cũng không thu dọn.
tôi cũng không thèm đối tốt với họ nữa. Cướp công cứu người của họ, cũng thay họ suýt làm người chết đoán tội. Tôi không có tham vọng lớn như vậy. Tự mình vấy bẩn thì thấy gì cũng bẩn. Bố tức giận, con định ra tay với tôi tiếp. Đừng để ý đến cậu ta, bố. Đồ vô dụng như thế. Không thể dựa dẫm được đâu. Không ngờ phó thiếu gia đến nhanh như vậy. May mà tôi lanh lợi. Trên giấy xét nghiệm có thông tin của tôi. Đúng là chị Yên có năng lực. Mẹ đã nói chị thông minh từ nhỏ. Sau này sẽ thành đạt. Không như một số người. Làm được bao nhiêu, hỏng bấy nhiêu. Con lừa lời ngựa lười suốt ngày lo liệu chuyện phân, nước tiểu 20 năm, vẫn là đồ vô dụng. Lưu Như Yên vẫn đang hớn hở kể lại việc xảy ra. Ngay khi đứa trẻ trượt chân ngã, tôi không khỏi mỉa mai. Trí tuệ không cao, đừng coi phó tổng là kẻ ngốc. Cái gì mà trượt chân ngã? Người ta thật sự nghĩ rằng việc xấu che được mắt mọi người. Cốt thép độ cứng như thế nào? Có thể dễ dàng gãy sao? Lại trùng hợp đập chúng vào đứa bé. Người ta có thể lừa dối người khác. Đừng tự lừa dối chính mình. Ba mẹ nghe thấy liền tức giận. Tát vào mặt tôi một cái. Biết ngay rằng tôi không đáng tin, chỉ là đồ vô dụng. Từ giờ hãy giữ những lời đó trong bụng. Dám phá chuyện tốt của chị cô, chân cô tôi sẽ đánh gãy. Nhớ rằng tai nạn lần này chỉ là một sự cố. Chị cô bất ngờ cứu con của phó gia. Phó gia cho chúng ta tiền cảm ơn là lẽ đương nhiên. Không cho mới là họ không có lương tâm. Tôi dụi mắt che mặt. Mặt bị thương khiến họ bật cười không xấu hổ. Kiếm tiền bằng tài năng của mình cũng bị xem là vô dụng. Không đi con đường tắt. Chơi cùng người khác để tống tiền bị gọi là kẻ thất bại. Yêu cầu tôi chống lại lương tâm để kiếm tiền. Tôi thà chôn mình trong nghèo khó, chịu chết đói. Bố tôi giận dữ, nói trong cơn giận dữ. Băng tai của cô. Tai ơi là tài. Đợi cô kiếm tiền, tôi với mẹ cô thành cho lạnh cũng không đủ tiền mua đất mai táng. Bản thân mình đã bất tài, còn dám trách chị mình. Không tự nhìn lại mình là ai. Hoàn toàn vô dụng. Biết trước vậy, tôi đã gả cô đi. Để đổi chút xính lễ, tôi lạnh lùng tuyệt vọng nói. Tôi là con gái ông, không phải món đồ đổi trác của ông. Không thích tôi vậy. Lúc sinh chỉ sinh một mình Lưu Như Yên là đủ. Sao phải sinh thêm tôi? Ba mẹ trong mắt lóe lên chút hoảng loạn. Muốn nổi giận. Lưu Như Yên cười đắc chí nói. Đừng để ý đến cô ấy nữa. Chỉ là số kiếp nghèo suốt đời thôi. Khi tôi ở bệnh viện, con nói là để tôi mở công ty cho cô ấy làm tiếp tân. Người không có triển vọng như vậy thì nói tốt làm sao được. Hôm nay ánh mắt của cậu phó nhìn tôi không tầm thường. Vợ anh ta mất sớm. Có khi vài ngày nữa sẽ liên lạc với tôi. Nếu tôi được anh ta để ý đến, thì số tiền nhận được không chỉ là 50 triệu. Bố mẹ lập tức cười rạng rỡ. Cả ngày khen ngợi. Lưu Như Yên đắc ý. Ha ha, nhìn ánh mắt của nó ngày thường. Đầy nghi hoặc. Lời nhắc như vậy, thêm cả 10 mạng sống của nó cũng không bù được. Tôi cũng không thèm để ý đến họ. Việc cấp bách bây giờ là phải tự tách mình ra khỏi họ để bảo vệ chính mình. Các người thật sự không biết xấu hổ. Nhưng quả đúng như dự đoán. Bố mẹ lập tức nổi giận. Cút đi. Cút ngay bây giờ. Ta không có đứa con cái vô dụng như mày. Từ bây giờ, tao và mày cắt đứt quan hệ cha con. Lưu Như Yên khinh bỉ nói. Ban đầu định khi mở công ty xong cho cô ăn cơm của tôi. Nhưng cô đã không coi tôi ra gì. Thì tự cút đi. Đến khi bị sa thải, đừng khóc lóc mà quỳ xuống cầu xin tôi. Sau khi đạt được mục đích, tôi rời đi mà không ngoảnh lại. Đang định vào hiệu thuốc mua thuốc cầm máu, thì ngất vì mất máu quá nhiều. Mở mắt ra tôi đã nằm trong bệnh viện. Nghe nói mẹ ơi, tầng trên có con trai vàng của nhà phó. Cậu chủ nhà phó bị thương khá nặng. Cả nhà họ Phó lo lắng sốt ruột, gọi mấy chuyên gia từ nước ngoài về chữa trị. Một đứa trẻ mà bị thương đến mức đó ư? Có phải do cạnh tranh thương mại ác ý không? Ai mà biết. Phó phu nhân mất sớm. Chỉ còn lại đứa con trai này. Ông ấy coi cậu như báu vật. Dám làm tổn thương cậu bé. Chắc kẻ đó không muốn sống. Cậu bé vẫn chưa qua cơn nguy kịch. Các vệ sĩ đứng trước cửa phòng bệnh. Đừng nói nữa.
Chúng ta không nên can dự. Tôi thấy những vệ sĩ đó không đơn giản. Chắc cũng là lính đánh thuê. Nghe cuộc nói chuyện của họ, tôi cảm nhận rõ ràng rằng nhà phó không đơn giản như bề ngoài.